dẫn mọi người đi chơi phố Phi đầu năm, ăn những món đường phố ngon rẻ độc lạ. Và đây là nguyên một con lợn quay rất là ngon luôn. Xúc xích này, món gan nướng này, cơm rang xúc xích. Rất là ngon luôn. Các loại đây này, nguyên một cái máy quay hạt dẻ cực kỳ to này, rồi bánh bao này. Đấy. Ở Phi này người ta đi xe máy nhiều như ở Việt Nam nha. Đó, mọi người nhìn thấy nguyên cái phố người là người không. Đây là mực nướng đường phố Phi này, đồ ăn này, đấy, hoa quả, rau cỏ. Đấy. Người là người luôn. Xin mời cả nhà mình đi chợ bình dân với mình á, chơi trò dưới biển, quần áo các thứ thể loại. Nguyên cái phố toàn người luôn. Livestream bán hàng, livestream mic bán hàng luôn.